Xin chào tất cả các bạn đến với channel của mình. Trong cái video vừa nấu ăn vừa tắm lần này mình sẽ làm cái món bánh pancake, hay tiếng Việt gọi là bánh cake. Đây là một món ăn sáng cực kỳ đơn giản và nhanh gọn lẹ. Mặc dù đây là lần đầu tiên mình làm cái món này nhưng mà kinh nghiệm gần 3 thập kỷ nấu ăn không bao giờ có của mình mách bảo mình là mình sẽ thành công rực rỡ. Và trong cái video này mình sẽ chia sẻ các cách làm thế nào để cãi nhau một cách hiệu quả và có văn minh. Vậy thì bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Đây là recipe. Thành phần của mình gồm có bột, baking powder, muối, bơ nấu chảy và trứng. Mém tí nữa quên, sữa nữa nha các bạn, quan trọng lắm. 1 muỗng rưỡi, 1 cup đây, 1 cup and 1/2 cup. 1 2 3 Các cụ có câu mâu thuẫn là động lực của sự phát triển, mà cụ nào nói thì mình không nhớ. Anyway, cãi nhau là một biểu hiện của mâu thuẫn và cũng là hình thức để giải quyết mâu thuẫn. Và mâu thuẫn là gì? Mâu thuẫn là những xích mích mà bạn có đối với người thân, bạn bè, gia đình, người yêu các thứ. Khi mà bạn không đồng tình với một ý kiến nào đó, hoặc là khi mà người ta làm cái gì mà bạn bực mình thì nó gọi là mâu thuẫn. Bạn nào mà xưa giờ thấy mà cãi nhau mà không đi tới đâu á thì chắc chắn là bạn đã cãi sai cách. Quy luật đầu tiên của việc cãi nhau đúng cách là cãi nhau để giải quyết vấn đề, chứ không phải cãi nhau để mà thắng hay là để thể hiện. Cái chuyện mà cãi nhau để thắng hay để thể hiện là một cái chuyện cực kỳ vô bổ, tốn thời gian và tốn nước miếng. Rồi khi mà có trong đầu mục đích của việc cãi nhau là để tìm ra một cái giải quyết cho một cái vấn đề nào đó thì coi như bạn đã làm đúng 70% rồi đó. Muối mình bỏ vô đâu ta? À, muối bỏ trong cái kia. Từ từ để bỏ muối trong cái kia. A pinch of salt, một tí thôi, không có cho nhiều. Khi mà bạn đã xác định được mục đích của cuộc cãi nhau đó rồi thì bây giờ tiếp theo mình sẽ chia sẻ về cách cãi như thế nào. Nguyên tắc đầu tiên, đánh vào sự việc, hành động và ý kiến chứ không đánh vào cái người cãi. Mình á là mình rất kỹ các chuyện là khi mà cãi nhau người ta hay nói cái câu là mày lúc nào cũng, hay là mày không bao giờ. Tại vì khi mà nói những cái câu đó, cái người kia người ta sẽ cảm thấy là người ta muốn bảo vệ bản thân mình, thì người ta sẽ bắt đầu là cãi là ủa đâu có đâu, đâu phải là lúc nào tôi cũng vậy đâu. Thì cái cuộc cãi nhau đó cũng sẽ chả đi tới đâu hết. Tránh xúc phạm tới cái người đối diện. Đừng có nói là trời ơi mày cứng đầu quá, hay là mày ngu quá. Những cái chuyện đó không nên, tại vì chứ vậy. Vậy thì khi mà cãi thì mình nói cái chuyện gì? Ví dụ như là nếu mà bạn bè của bạn hay là gia đình của bạn mà làm cái gì mà bạn buồn lòng, thay vì là blaming cái người đó thì phàn nàn là khi mà mày làm cái chuyện này thì làm cho tao cảm thấy như thế này. Đó, nói chung là đặt ra một cái vấn đề như vậy. She started to realize something important. Ủa gì bỏ sữa lúc nào ta? Hình như là quên sữa chưa? Let's take a moment to remember the fact that this time she has a legit recipe. Hy vọng không muộn. Nguyên tắc thứ hai khi mà cãi nhau là gì? Là chuyện gì cho chuyện đó, đừng có lôi dây mơ rễ má từ 10.000 năm trước. Chuyện nó không nên. Cho nên á, cái gì đã giải quyết rồi thì cho qua. Còn nếu mà có cái chuyện gì đó mà bạn không hài lòng á thì nói luôn, chứ đừng có ghim rồi 10 năm sau lôi ra lại thì bố thằng nào mà nhớ mà cãi lại. Nhìn thì có vẻ như là cũng đúng. Nguyên tắc thứ ba, tránh việc cãi nhau khi mà cảm xúc đang cao trào. Cảm xúc cao trào là cảm xúc như thế nào? Cảm xúc cao trào là khi bạn cảm thấy tim đập thình thịch, máu chảy lên dồn dập lên não, hay là mặt mũi nóng hổi. Mà khi mà bị cao trào như vậy thì nghĩa là gì? Là nghĩa là cái phần não trước của mình á tạm dừng hoạt động, và mọi cái hoạt động ở trong não á nó chuyển ra cái phần phía sau, nó gọi là reptilian brain á, là cái nghĩa là cái não bò sát á. Cái phần não trước là cái phần não mà chuyên phụ trách về cái việc mà suy nghĩ logic, còn cái phần não mà phía sau này á là cái phần não về bản năng. Thì khi mà cái hoạt động của não mà chuyển về cái phần não phía sau thì hai cái người trưởng thành lúc đó nói chuyện với nhau là giống như là hai đứa con nít
chưa biết nói vậy đó, kiểu như bolo bula chẳng ai hiểu ai. Cho nên khi mà cảm giác là mình không có kìm nén được cảm xúc rồi á thì phải nói là cho xin nghỉ giải lao, đi đâu đó, đi bộ đâu đó hay là đi tắm khoảng chừng 20-30 phút gì đó, rồi hẳn quay lại cãi nhau tiếp, chứ đừng có kiểu tiếp tục cãi rồi chả giải quyết được vấn đề mà lúc đó lại còn gây ra nhiều khi mình nói những cái câu mà mình lúc sau mình hối hận, cảm thấy ngu. Rồi bây giờ bột đã xong, bây giờ mình sẽ bỏ lên chảo. She's wondering if she's missing something. Rồi sao nó lại hơi mặn mặn ta? She put too much salt and forgot sugar. Mình mới phát hiện ra là mình quên bỏ vanilla, And that too. nên là mới bỏ vô. Đây là thành công đầu tiên. There's no way that thing looked like a pancake. Ồ, cái này nhìn giống hơn nè. Cái này nhìn giống hơn nè. Dạ. Nhưng mà cái gì mà không được. Không ai đổ pancakes đẹp như mình. Đây là thành quả. Đây là cái bánh đầu tiên mình làm, nhìn thấy gớm không? Còn đây là những bánh tiếp theo. Trời ơi, quá đẹp. Chương trình nấu ăn cùng như đến đây là hết. Cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình kỳ sau. Thân ái và hẹn gặp lại.